Xin chào mọi người, là mình đây. Hôm nay thì Đà Nẵng lại mưa và mình đang trong tuần lễ nghỉ hè, đồng nghĩa với việc mình sẽ có 7 ngày để sắp xếp cũng như làm những thứ mình thích. Vì thế nên mình quyết định làm một điều không giống bình thường là sẽ thu âm vào ngày giữa tuần. Ok. Vài tháng trước thì mình có cơ hội được đứng lớp định hướng về phát triển bản thân dành cho các bạn học sinh cấp 3. Đó là một dự án nằm trong cái công việc mình đang làm. Và đó cũng là lúc mà mình tìm hiểu về những cái nhu cầu cơ bản nhất của con người. Và khi tìm hiểu về những cái học thuyết đó thì có một học thuyết rất thịnh hành về chủ đề này mà nếu như ai tìm hiểu thì chắc hẳn cũng sẽ không bỏ qua. Đó là học thuyết về tháp nhu cầu Maslow. Theo đó thì tháp nhu cầu Maslow sẽ được chia làm 5 tầng. Tầng thứ nhất là các nhu cầu căn bản nhất thuộc về thể lý, tức là thuộc về nhu cầu ăn uống, nơi ở, hơi thở hay là nghỉ ngơi. Tầng thứ hai thì thuộc về nhu cầu của sự an toàn. Đó là nhu cầu cần có cảm giác yên tâm về an toàn cơ thể này, an toàn việc làm, an toàn về gia đình, sức khỏe và được bảo đảm về tài sản. Đến tầng thứ 3 là nhu cầu được giao lưu tình cảm và được trực thuộc, tức là được thuộc về một ai đó hay là thuộc về một nơi nào đó. Đó là hay thuộc về một nhóm cộng đồng nào đó. Nó giống như cái nhu cầu cơ bản của mình khi mong muốn có một gia đình êm ấm, có bạn bè ở xung quanh vậy. Tầng thứ 4 thì thuộc về nhu cầu được quý trọng và kính mến. Đó là cái cảm giác mà mong muốn được tôn trọng, được mọi người tin tưởng. Và cuối cùng, tầng cao nhất cũng là nhu cầu của có thể là không phải là của số đông, đó là nhu cầu được tự thể hiện bản thân. Hay còn gọi khác thì đây là cái nhu cầu mà một bản thân mong muốn được sáng tạo, được thể hiện khả năng của mình, được trình diễn chính mình, phô diễn tính cách của mình và được công nhận. Hôm nay thì chúng mình sẽ nói chuyện về tầng thứ 4 xen lẫn một chút của tầng thứ 5 ha. Và mình không có một cái từ nào mà có thể tóm tắt được hai cái tầng đấy lại, nhưng mình nghĩ rằng nếu mà dùng từ về sự thừa nhận thì có lẽ là gần đúng nhất. Được thừa nhận thì nó cũng là một loại nhu cầu, theo mình thấy là như thế. Nó cũng giống như là khi đói thì con người cần phải ăn, khi khát thì con người cần phải uống, và do đó thì nhu cầu được thừa nhận cũng cần được thỏa mãn. Bản thân mình cũng thấy rằng cái cảm giác mà cố gắng để thỏa mãn được cái nhu cầu đó thì nó lại trở thành một cái động lực để mà khiến cho mình có những cái bước đi, có những cái kế hoạch để hành động. Đơn cử thôi, khi mà bạn bước vào một cái môi trường mới, bạn là một thực tập sinh và bạn mong muốn được mọi người nhìn nhận bạn, mọi người đánh giá bạn và công nhận bạn là một thành viên của công ty bằng cách là bạn sẽ cố gắng hoàn thành hết tất cả những cái nhiệm vụ của mình, thậm chí là hoàn thành tốt hơn những gì được giao phó. Ví dụ như bạn cố gắng hoàn thành cái task đó trước deadline này, bạn làm kết quả vượt KPI này, thì đó là cái sự mong muốn mọi người thừa nhận là con bé này là người có năng lực. Nhu cầu này có chính đáng hay không? Câu trả lời là hoàn toàn chính đáng. Tuy nhiên thì không phải ai cũng nằm trong nhóm có cái nhu cầu về sự thừa nhận này. Đặc điểm của một số người mà có nhu cầu về sự thừa nhận cao là họ thường rất dễ bị kích thích quá độ, cũng như là rất dễ dàng bị buông xuôi. Và những người này thì thường có những hành động dựa trên tiêu chuẩn là sự đánh giá của người khác. Ai sẽ nằm trong nhóm này? Đó có thể là những cái người mà có một cái sự vấp ngã để khiến cho họ luôn phải ghi nhớ rằng sau này dù có làm việc gì thì cũng sẽ phải cẩn thận hơn. Hay là một cái người mà có một cái quá khứ không được tươi sáng, để lại cho họ những cái ấn tượng xấu, và họ luôn nghĩ rằng là họ sẽ không thể nào có giá trị, hay là bản thân của họ hoàn toàn là không có một cái điểm nhấn gì nếu như mà họ không có được cái sự công nhận của người khác. Họ sẽ thường hay suy nghĩ kiểu như là mình có phải là một người không có giá trị gì? Hay nói một cách công bằng thì đã là con người thì ai cũng sẽ có vài lần kinh nghiệm qua những cái vấn đề này. Nếu con được điểm cao thì bố mẹ sẽ thưởng cho con món quà này. Con phải học thật giỏi nha,
nếu học kém thì con không phải là con của cái nhà này đâu. Hay là mày là bạn trong nhóm mà, tại sao mày lại làm khác như thế? Thì chắc hẳn là ai trong chúng ta cũng từng một vài lần nghe những cái câu kiểu như vậy rồi. Từ khi còn rất nhỏ hay là trong vô thức thì chúng ta đều cảm thấy là khó có thể an tâm được khi không có sự công nhận từ người khác. Và một phần nào thì xã hội và phương pháp giáo dục hiện nay làm cho nhu cầu này ngày càng lớn hơn trong mỗi người. Bản thân mình cũng vậy. Có một thời gian mình cảm thấy bị quá tải về các mối quan hệ xung quanh. Mình vốn là một đứa quảng giao và thích kết bạn, cho đến khi mà các vòng tròn mối quan hệ dần phình to ra và mình thấy là hình như mình không còn thời gian để duy trì hay là nuôi dưỡng những cái mối quan hệ đó nữa. Hay nói trắng ra là bản thân mình không còn tìm thấy giá trị ý nghĩa nào trong các mối quan hệ đó để tiếp tục nữa. Hoặc mình cảm thấy mình không còn giá trị, mình không còn được sự công nhận ở trong những cái mối quan hệ đó nữa, và mình dừng lại. Mình cũng đã từng là một người như vậy. Bất cứ nơi nào có hoạt động gì thì mình cũng sẽ xuất hiện, mình cũng sẽ có mặt. Ai nhờ gì mình cũng làm. Mọi người hay nói là mình thì thường không biết từ chối, hay là có một số người thì sẽ nói là mày đúng là cái con thừa thời gian. Hay là có một số người thì sẽ gọi dùng từ là hoa hậu thân thiện, kiểu như vậy. Câu hỏi là mình có vui khi làm những điều đó không? Thì mình trả lời là mình có. Vì sao? Vì khi mà làm những cái việc đó thì mình cảm nhận được là hình như những người xung quanh sẽ yêu mến mình nhiều hơn. Những người xung quanh sẽ cảm thấy mình có ích hơn. Những người xung quanh sẽ cảm thấy là tính cách của con bé này thật là ok. Tuy nhiên thì nó cũng sẽ giống như mình. Khi mà họ cảm thấy họ không còn một cái giá trị nào nữa, hay là mình sẽ không còn là một cái người mà có thể góp phần trong công việc của họ nữa, thì họ sẽ dần dần đẩy xa mối quan hệ đó ra. Vì sao mình nói những điều này? Vì đôi khi chính nhu cầu vì sự thừa nhận quá cao khiến bản thân mình chạy theo những điều phù phiếm, mà quên mất rằng sự thừa nhận có bền vững hay không tùy thuộc vào giá trị cốt lõi của bản thân mình thế nào. Đừng nhầm lẫn sự công nhận với sự gây chú ý, mà hãy dần trả lời những câu hỏi sau đây. Bạn là ai? Bạn có thể làm gì? Bạn có thể làm tốt việc gì? Bạn đã làm gì có ích cho bản thân, gia đình, xã hội và những người xung quanh? Và bạn đã ghi nhận những nỗ lực của những người xung quanh chưa? Chúng mình luôn mong muốn thu hút những người thú vị, có năng lượng tích cực và được công nhận bởi họ, thì bản thân mình cũng nên thay đổi trước đã. Mình tin rằng nếu như mình cứ mãi là một người chăm chỉ, khiêm tốn và khiêm nhường thì sự thừa nhận sẽ đến ngay theo sau đó mà thôi. Số ghi âm lần này cũng chính là một lời nhắc nhở mình dành cho bản thân rằng dù bạn có cố gắng để tìm kiếm sự thừa nhận đến mức nào đi nữa thì bạn cũng sẽ không thể giành được nó nếu như bạn không là chính mình. Giờ thì bye bye và hẹn gặp lại các số lần sau nha.